Hôm nay cùng mình ăn chay ha. Ale, let's go. Thì trước tiên đi ra vườn tìm một ít rau củ. Hiện tại mình đang có một cây su Bruxelles hay còn gọi là su mini. Thì trồng cây này 1 năm rồi mà nó ra được có vài trái su thôi. Trước đây thì mình có nguy cơ bị tiểu đường tiếp 2. Do đó thì mình phải ngưng tất cả các thực phẩm có liên quan tới đường nhiều. Và mình cũng hạn chế ăn thịt đỏ. Thì từ đó mình bắt đầu chuyển sang chế độ ăn 16-8. Thì trong mấy năm vừa qua mình thấy nó rất là hiệu quả, lượng đường của mình nó giảm và cái cân nặng của mình thì nó được giữ rất là tốt. Và đồng thời thì mình cũng bắt đầu chuyển sang ăn chay. Thơm dễ sợ. Tuy nhiên thì mình không có thể nào ăn thuần chay được, mình chỉ giảm thịt đỏ và mình chuyển sang ăn cá và hải sản. Đồng thời thì cố gắng ăn một vài bữa chay trên một tuần. Ngoài su Bruxelles hiện tại trong vườn của mình có bí ngòi hay còn gọi là courgette. Thì nó cũng đang bắt đầu cho trái non. Và một số cây thì nó bắt đầu cho trái rồi. Courgette thì nó rất là ngọt và mình có thể làm được nhiều món với nó. Tuy nhiên cái ngọt mà mình nói đó là cái ngọt của rau củ tươi thôi, đồ bio thôi, chứ nó không phải là ngọt theo kiểu chứa đường. Nên là đối với những bạn nào dư đường, có nguy cơ dư đường giống như mình á, thì có thể ăn thoải mái và mình sẽ không gặp cái trở ngại gì. Còn quay lại cái việc ăn 16-8 á, và ăn chay á, nếu ở trong các bạn có ai đã từng trải nghiệm rồi thì có thể để lại những lời comment ở phía dưới, cũng như là chia sẻ các kinh nghiệm của các bạn khi mà ăn theo 16-8 hoặc là chuẩn bị các món chay như thế nào. Mình thì mình hay ăn rau củ, có một số món tủ như là trứng nè, hay là rau củ kho chay, cũng có thể là salad theo kiểu Tây. Đó là những cái món tủ của mình. Hôm nay chắc mình sẽ áp chảo đơn giản thôi. Cái su mini này có thể mình hấp hoặc nướng, và cũng có thể là nấu súp cũng rất là ngon. Nhưng mà hôm nay thì chắc mình sẽ ướp với một chút xíu gia vị thôi, và mình đem đi áp chảo cùng với lại courgette. Thì mình rất là thích ăn thịt bò, có thể làm steak khoảng 1 kg thì đối với mình nó không thành vấn đề. Tuy nhiên thì cái thời gian đó nó qua rồi, và mình cũng cảm thấy nó rất là sai lầm khi mình ăn nhiều thịt đỏ quá. Thì mình không thể nào cắt hết được, tuy nhiên thì mình sẽ hạn chế nhiều nhất có thể thôi, và cố gắng ăn nhiều rau thêm một xíu, cũng như chế độ không đường và 16-8 thì ban đầu nó rất là khó khăn. Tuy nhiên thì mình phải cố gắng thích nghi dần với nó. Nhưng mà đối với mình khi mà bác sĩ bảo cho mình có nguy cơ bị tiểu đường thì mình cắt cái rụp luôn và mình chuyển sang 16-8 và cắt đường ngay ngày hôm sau. Thì cái thời gian đó nó rất là khó khăn, nó làm cho mình khó chịu lắm. Tuy nhiên thì tới thời điểm này bắt đầu nó quen dần rồi, cái cơ thể mình nó cũng hoàn toàn thích nghi với chuyện đó. Và sau nhiều năm khi mình xét nghiệm máu trở lại thì mình thấy rằng cái nồng độ đường ở trong máu mình nó giữ ở cái mức nhất định. Món hôm nay thì không cần phải ướp gì nhiều đâu, chỉ cần một chút muối với tiêu, và mình cho thêm một ít dầu ô liu nữa là được rồi. Sau đó mình sẽ đem đi áp chảo. Thì trước đây cái chảo này mình hay làm steak với nó, còn bây giờ thì mình hay áp chảo bằng rau củ.
Thì nếu như bạn nào không có củ red hay su á, thì có nhiều cách lắm. Ví dụ như mình có thể sử dụng cà tím nè, hay là cái bí đỏ, mình cũng hoàn toàn có thể áp chảo như thế này, hoặc là cái cách mình ướp cũng tương tự, nhưng mà mình sẽ bỏ vào bên trong lò nướng hoặc là lò chiên không dầu á, thì cái kết quả nó cũng cho mình tương tự, nghĩa là nó giữ được cái độ ngọt của rau củ của mình, và nó dậy lên cái mùi thơm của dầu ô liu với lại cái tiêu á. Nếu như mà bạn nào có nhà có trồng hương thảo hay một số hương liệu thì mình có thể để vào thì nó sẽ dậy mùi hơn nữa. Rau củ áp chảo này thêm một chút tương với chao nữa là hết sảy luôn. Rồi mời các bạn thưởng thức cùng mình ha. Nó rất là thơm và nó còn giữ hoàn toàn cái vị ngọt của củ sét. Cái su Bruxelles thì nó có cái độ giòn giòn sật sật, nó có cái vị rất là hay khi mà mình áp chảo như thế này. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye bye.